Ai cũng có một quê hương để nhớ, vết thời gian không thể xóa bao giờ. Thương tuổi thơ những trưa cùng đám bạn, bắt cá đồng hỉ hả với bùn dơ. Vùng quê ngã tư Sở Hà Nội này là nơi nhà quay phim đạo diễn Phạm Việt Tùng cất tiếng khóc chào đời và lớn lên. Nỗi nhớ khôn nguôi xa quê hơn 10 năm, nay thầy tôi mới có dịp trở về. Ông được biết đến với tên gọi Tùng Guitar, nổi tiếng cả một vùng. Ngay từ nhỏ, chàng thanh niên Việt Tùng đã đem lòng yêu cả những giọt sương ngọn cỏ. Đó là sự đồng điệu với tâm hồn người nghệ sĩ, để sau này ông trở thành một nhà quay phim, đạo diễn tài ba của truyền hình Việt Nam. Ôn cố chi tân, hình như về già, người ta càng nhớ quá khứ nhiều hơn. Nào ai thấu được, chỉ biết rằng đôi mắt ông giờ đây đang nhòa đi khi nhớ lại quãng thời gian bắt đầu sự nghiệp quay phim, đạo diễn của mình. Nền điện ảnh Việt Nam sinh ra trong hoàn cảnh chiến tranh khốc liệt. Ngày 5 tháng 8 năm 1964, Mỹ dựng lên sự kiện Vịnh Bắc Bộ nhằm mở rộng đánh phá ra miền Bắc Việt Nam khi chiến lược chiến tranh đặc biệt đang bị phá sản tại miền Nam. Không có gì quý hơn độc lập tự do, lớp lớp thanh niên Việt Nam hăng hái lên đường ra mặt trận. Trong đoàn quân ấy có chàng thanh niên Phạm Việt Tùng. Vũ khí ông mang là chiếc máy quay phim, một thứ vũ khí đặc biệt thực hiện một nhiệm vụ đặc biệt của một phóng viên chiến trường. Nhờ những phóng viên quay phim chiến trường mà thế hệ sau như chúng tôi mới biết mặt Trung úy Alvarez, phi công Mỹ đầu tiên bị bắt sống ở miền Bắc Việt Nam. Hòa lẫn trong tiếng bom là những bài học đầu tiên về ánh sáng, quay phim. Lớp học này chỉ dành cho những người dũng cảm bởi nó diễn ra giữa trận địa pháo. Lớp quay phim của anh Phạm Việt Tùng năm nào quên sao được người thầy Lã Quốc Khánh và Nông Ích Khôn. Ông là lớp học trò đầu tiên của nền điện ảnh chống Mỹ cứu nước. Sau này, mỗi lần kể lại, giọng ông lại nghẹn ngào. Điện ảnh Việt Nam chập chững bước đi đầu tiên với thước phim 16 ly in tráng thủ công. Những ánh dương đầu tiên của nền điện ảnh nước nhà như Khương Mễ, Mai Lộc, Tô Cương, Vũ Sơn đã đưa hình ảnh Việt Nam ra thế giới bằng cách ướp đá, đảm bảo nhiệt độ để tráng phim trong thùng thuốc thô sơ như thế này. Đạo diễn Hải Ninh từng soi phim bằng mắt, cắt bằng kéo. Ông răn dạy lớp học trò phải tự lực cánh sinh, hoàn thành tốt nhiệm vụ. Đi qua gian khổ khó khăn, ta càng nhớ đến người giúp đỡ ta trong ngày đầu gian khó ấy. Năm 1966, trước khi về Hà Lan, một người bạn của Bác Hồ tên là Joris Ivan đã tặng Việt Nam 2 chiếc máy quay Paila Bolex để ta bắt đầu sự nghiệp truyền hình. Nhớ về ơn huệ ấy, nhà báo Hoàng Tùng vẫn thường kể cho thế hệ sau. Lúc bấy giờ, tôi là Ủy viên dự khuyết của Trung ương Đảng và là Phó trưởng ban tuyên huấn Trung ương, phụ trách khu vực thông tin báo chí. Bác Hồ và các đồng chí lãnh đạo muốn có một xưởng truyền hình, trước hết là làm quay những
cuốn phim truyền hình gửi ra cho đài truyền hình các nước anh em, trước hết là Liên Xô, để phát. Cho nên mới quyết định để Tổng cục Thông tin cho đồng chí Nguyễn Minh Vĩ đứng đầu lập ra cái chuyện này. May mắn lại có người bạn của Bác Hồ từ trước là Joris Even cho 2 cái máy. Bác rõ hơn hết về sức mạnh của một loại hình nghệ thuật mới. Bác luôn ưu ái và dành những tình cảm, sự quan tâm đặc biệt đến những người làm điện ảnh. Bông hoa bác tặng anh quay phim Phan Thế Hùng mùa xuân năm ấy vẫn tươi mãi với thời gian. Cụ Nguyễn Thế Đoàn, người quay phim Bác Hồ đầu tiên, từng nói với Việt Tùng: cháu xứng đáng được nhận tấm ảnh này bởi vì tôi là một trong những 3 người quay phim của truyền hình Việt Nam đầu tiên được có cái vinh dự là đi theo Bác Hồ nhiều. Từ những lúc cầm đèn để mà theo Bác Hồ cho đến khi là trở thành người quay phim. Bác là đối tượng quay của anh em chúng tôi, nhưng mà đồng thời Bác lại làm đạo diễn cho chúng tôi. Vì thế cho nên khi mà quay á, các cái khuôn hình nó không bị thừa thiếu. dạy đi là cha mẹ, dạy nghề là thầy cô. Đạo diễn Khương Mễ, một ánh lửa góp phần thắp sáng nền điện ảnh cách mạng Việt Nam, luôn khắc khoải nhớ về thời trai trẻ lăn lộn với chiếc máy quay, với bộ phim đầu tiên Trận Mộc Hóa, cùng lớp học trò thuở ban đầu của mình. Tôi nhớ cái cảnh hồi xưa quá, nhớ cha giết cảnh hồi xưa. Những ánh sáng bập bùng trên mặt Mị trong trích đoạn Vợ chồng A Phủ, một trong 4 phim truyện nổi bật nhất của điện ảnh miền Bắc đầu những năm 60, là đóng góp của đạo diễn Việt Tùng. Ngót 60 năm, đạo diễn Khương Mễ vẫn nhớ như in người học trò của mình. Người mà tôi để ý nhất là Việt Tùng. Lúc bấy giờ là Việt Tùng làm ánh sáng, nhưng mà có cái mê trở thành quay phim. Lúc đó ở miền Bắc rất là khan hiếm phim chụp ảnh, cho nên tôi mới cho Tùng những cái mẫu Amos của phim đi chụp để quay thử về ánh sáng. Qua đó rồi đến khi mà chúng tôi làm phim A Phủ thì chính Tùng cũng là một người có sáng kiến để mà làm những cái ánh lửa bập bùng, thể hiện được cái tâm trạng của Mỹ và A Phủ. Cuộc phỏng vấn với đạo diễn phim Vợ chồng A Phủ, Mai Lộc, nguyên giám đốc xưởng phim Giải Phóng, có lẽ cũng là lần cuối cùng ông được gặp lại người thầy của mình. Việt Tùng làm việc gì cũng rất quyết liệt, nên ông chưa bao giờ mất lòng đàn anh, đồng nghiệp. Việt Tùng ấy là đi làm với tôi mấy phim. Phim đầu tiên là cái phim Vườn Cam tôi quay ấy. Mà hồi ấy tôi cũng rất lớ ngớ. Mà rồi thì cái loại mà Tùng với lại các bộ phận khác cũng đều lớ ngớ cả. Nhưng mà nhiệt tình thì nhiều. Thế Tùng đi làm với tôi thì hồi ấy cậu cũng không phải là tổ trưởng, tổ phó, thì cậu cũng chỉ là tổ viên thôi. Nhưng mà tính thì tôi thích. Qua cái phim Chị Tư Hậu thì phải nói là Tùng giúp đỡ tôi được khá nhiều. Đặc biệt là phương diện ánh sáng. Trong cái cảnh chòi cá có cái cảnh mà cái máy quay nó quay tròn mà. Chính đấy là sáng kiến của Việt Tùng. Cậu bảo là anh cứ ngồi vào đây, em sẽ xoay cho anh để anh quay cảnh này. Dứt khoát là đạt yêu cầu. Thế quả nhiên là Tùng nó giúp tôi quay được cái cảnh thằng Việt Gian với lại cô Chị Tư Hậu mà xông vào đánh nhau mà nó quay tít mù đi chẳng hạn, thì cái đấy tôi cho là nó cũng làm cái hiệu quả tốt. Về sau Tùng đã trở nên một người quay phim khá và một người đạo diễn phải nói là có khả năng. Nếu hôm trước các nhà quay phim điện ảnh đã cùng nhau đi qua cuộc chiến, thì hôm nay
họ ngồi lại để cùng nhớ về những gian khổ một thời. Đất nước chúng tôi rất khó khăn, chứ không phải như bây giờ nói như thế thì nó không rõ. Đất nước khó khăn đến mức độ như là chúng tôi chưa hiểu phim vào những năm 45, 40 mấy là chúng không hiểu. Mà đến năm 1960 đó, thì lúc đó chúng tôi mới có phim Bác Hồ, tôi 70 tuổi. Thì lúc đó là phim câm đấy chứ. Có những người tự học thật, ví dụ như ông Đoàn, ông Phan Nghiêm, có phim quay được nhưng mà lại không có tiếng. Về sau cái người mà sáng tạo ra cái tiếng optic ở đường mép phim ấy, đường máy chiếu ấy, optic chứ không phải magnetic. Optic thì do anh Phan Nghiêm nghĩ ra thì lúc bắt đầu chúng tôi mới bắt đầu thuyết minh vào phim. Chúng tôi học ở ông Ivan chỗ là cái tính chân thực là cao nhất, tính chờ chộp là cao nhất. Đấy, thì lúc đó bắt đầu xu hướng, quay sang một cái để ý vấn đề tính chân thực. Tính chân thực, nguyên tắc tối thượng của báo chí. Cuộc chiến là thật, anh hùng là thật. Nhưng qua ống kính của những quay phim chiến trường, nhân dân ta dường như đẹp hơn vì tinh thần yêu nước, hiên ngang, nhằm thẳng quân thù mà đánh. Lăn lộn ở chiến trường bao năm, thực sự sống trong lửa đạn qua nhiều trận đánh với máy quay phim là vũ khí. Dù chết, người quay phim vẫn giữ khư thứ vũ khí ấy. Hành trang của người quay phim nó vất vả hơn những cái người bộ đội, là cũng đầy đủ súng ống nhưng mà ngoài ra lại còn có phim thì cơ số phim nó như là cơ số đạn ấy. Đặc biệt là chúng tôi chăn màn và cái ly lông đưa cho chúng tôi đó, để biết là sau này ly lông dày, nếu mà chết là bó trong cái ly lông đó chứ không phải là áo quan đâu nhé. Tôi nghĩ là thế hệ trẻ các em là không thể biết được những cái vui hôm nay ngồi nói chuyện nhưng mà nhớ lại rất nước mắt. Nên đối với tôi, cái máy quay á thì bao giờ tôi coi trọng hơn con người. Bởi vì cái máy quay còn có thể mình có oành đấy thì thằng khác có thể quay được. Nhưng mà cái máy quay mà không chạy thì mình chịu chết. Vì thế cho nên cái máy quay lúc nào khư trong lòng mình. Thời gian không ngừng lại, nhưng quá khứ của dân tộc qua từng khuôn hình vẫn được thế hệ sau biết đến và ghi ơn. Những thước phim vô giá ta vẫn thường thấy được viết bằng máu, thậm chí là tính mạng của biết bao chiến sĩ quay phim. Họ đã ngã xuống để tận hiến cho nghề làm báo chiến trường. Chiến tranh có thể kéo dài 5 năm, 10 năm, 20 năm hoặc lâu hơn nữa. Hà Nội, Hải Phòng và một số thành phố, xí nghiệp có thể bị tàn phá. Song nhân dân Việt Nam quyết không sợ. Không có gì quý hơn độc lập tự do. Đây là giây phút hiếm có của người quay phim. Họ hòa mình vào niềm vui người lính. Đạo diễn Việt Tùng vẫn nhớ như in từng động tác máy, từng bước chân chuyển động theo điệu nhạc hôm đó. Giữa sự sống và cái chết, niềm lạc quan yêu đời đã giúp dân tộc ta bước qua những ngày chiến đấu gian nan để đi đến chiến thắng vẻ vang cuối cùng. Lên dây cót máy quay, mọi tội ác âm mưu của giặc Mỹ đều bị ta thu vào ống kính. Trong đợt máy bay Mỹ ném bom bắn phá miền Bắc dữ dội nhất, nhà quay phim Việt Tùng luôn có mặt ở những điểm nóng để kịp thời ghi lại, phản ánh tình hình chiến sự lên cấp trên. Tiếng bom đạn nghe nhiều thành quen. Chiến tranh tôi luyện ông thành người quả quyết, gan dạ, không sợ hy sinh. Theo bước chân Bác, phóng viên càng thấu tình cảm của Đảng, Chính phủ đối với dân. Việt Tùng vì thế cũng quyết tâm hơn để hoàn thành xuất sắc trách nhiệm của người làm báo. Những bộ phim về trận Hà Nội Điện Biên Phủ trên không làm đứt lòng người dân Việt Nam và bạn bè quốc tế. Như một cơ duyên, hình ảnh có 102 này đã lọt vào ống kính của chàng quay phim Việt Tùng.
Hình ảnh trở thành biểu tượng của ngành phát thanh truyền hình Việt Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Đế quốc Mỹ đưa máy bay dội bom bắn phá miền Bắc và thủ đô Hà Nội với dã tâm đưa chúng ta trở lại thời kỳ đổ đá. Nhưng kết cục chúng nhận về là trái đắng, là thất bại thảm hại. Buộc phải ký kết Hiệp định Paris ngày 27 tháng 1 năm 1973. Đây là bước tiến quan trọng để những người quay phim có cơ hội lên đường vào Nam quay giải phóng. Trong chiến tranh, những người làm báo vẫn đón tiếp nồng hậu bạn bè quốc tế như Fidel Castro, nhà điện ảnh Kramer, nghệ sĩ Jane Fonda. Họ cùng chung vui với dân tộc Việt Nam. Mỗi lần kể về những thước phim màu ngày giải phóng, giọng người quay phim Việt Tùng lại vang lên hào sảng, khiến người nghe cảm giác như đang sống lại ngày hôm qua. Cái xích xe tăng lúc đó là nó nhấn trên các cái cờ ba gạch của Ngụy Quyền. Đó, nó làm cho tôi gợi nhớ một cái sự chiến thắng mà những đêm mỗi lần 30 tháng 4 là làm tôi trăn trở và nhớ mãi. Những cái thước phim mà chúng tôi quay thì thực ra mà nói như là ngày hôm qua mà chúng tôi cái sự kiện nó xảy ra ngày hôm qua, bởi vì cái đó không bao giờ quên. Sự kiện thì ngổn ngang, tôi không biết là dựa vào đâu, thì rõ ràng là Sinh Viên Vạn Hạnh lúc đó là người ta đến với chúng ta một cách rất là nhiệt tình, mang xe đến để đưa những người quay phim như chúng tôi đi quay hết điểm này điểm khác, đi ra Sài Gòn không khác gì là người ở nhà quê mà ra tỉnh không biết đường nào mà giờ cả. Đường đi ra Dinh Độc Lập tôi không biết. Nhờ có Sinh Viên Vạn Hạnh, họ lúc đó họ kêu gọi một cái không khí kêu gọi là của binh lính, của quân đội, của Ngụy Quyền là bỏ vũ khí và không chống lại chúng ta, và của dân ấy thì ra xem gương mặt của bộ đội. Về với đời thường, những người lính trong trận chiến năm xưa lại quanh quẩn với cây tre mảnh vườn. Thật tình cờ, hình ảnh anh chàng tiểu đoàn trưởng 77 Đinh Thế Văn bắn máy bay B-52 giỏi năm xưa đã được đạo diễn Việt Tùng ghi lại. Ông trở thành nhân vật chính trong bộ phim Hà Nội 12 ngày đêm do Việt Tùng làm đạo diễn. Hôm nay, những người xưa ngồi lại với nhau, họ vui vẻ ôn lại những chiến công lừng lẫy một thời, mà nay chỉ còn vang bóng. Cái cuộc chiến tranh với tôi á, thì nó như ngày hôm qua ấy mà. Những người quay phim bao giờ cũng nguy hiểm hơn, bởi vì nó có cái mưu mang camera mà. Chúng tôi là cứ phải dương ngực lên ở trên không ấy. Thế thì cái lực lượng đó thì chúng tôi cũng chia làm nhiều mảng. Có nghĩa là không phải là người quay phim nào cũng được quay B-52 đâu. Mà người nào không được ở lại mà quay cũng buồn lắm chứ. Người biết là nguy hiểm mà chết ấy, nhưng mà người ta rất vui. Như tôi chẳng hạn nó phải vui như Tết. Việt Tùng là một con người đầy quả cảm. Một cái điều tôi nhớ mãi là hồi đó chúng tôi ở bên Quán Sứ, thì hình ảnh của Tùng mặt mày ngơ ngác, mồ hôi một cái mặt tái bệch lên, bước vào cầm cái máy quay phim bảo: "Chị ơi, em quay được rồi chị ơi, quay đã lắm chị ơi." Tùng hét vang như thế. Cái tính chất năng nổ và cái tính chất tích cực của Tùng thấy rất rõ qua những cái hoàn cảnh đối mặt với cái chết, nhưng khi trở về không nghĩ gì đến bản thân mà chỉ nghĩ về những thước phim mình đã quay được. Trong mấy chục năm làm nghề, Tùng vẫn giữ được cái chất của một con người nghệ sĩ, chiến sĩ quay phim. Thì điều đó thì chúng tôi rất là sung sướng, rất là tự hào có một người bạn như thế. Bước đi của ông năm nay chẳng còn nhanh nhẹn như trước, nhưng tinh thần quyết liệt của người chiến sĩ vác bên mình chiếc máy quay vẫn chưa bao giờ đổi khác. Truyền hình Việt Nam lúc đó rất nghèo, mà có được cái máy quay này là không phải là đơn giản. Vì nó là một cái ống kính zoom lúc đó nó đắt lắm, nó có giá trị đắt mua bằng cái ô tô ấy chứ. Có nhiều anh em lại không được phát, tự hào mà phải lau chùi nó sạch sẽ, cho nên là chúng tôi lúc nào cũng trau chuốt với cái máy. Có nhiều lúc đùa mà bà vợ tôi cũng giận tôi mãi mấy năm ấy. Tôi nói là có mấy bạn mượn máy của tôi
để quay, nhưng mà tôi bảo thôi mày ơi, mày mượn vợ tao được chứ mượn máy tao không cho mượn đâu. Đấy là cái mà tôi muốn nói là cái tình cảm của chúng tôi làm người làm báo, quý trọng cái máy nào ở chiến trường. Hôm nay, ông cùng chúng tôi trở về thăm lại khách sạn Hòa Bình, đứng lại đúng vị trí mà ông đã quay hình ảnh máy bay Mỹ bốc cháy rực trời bên cột truyền hình năm 1972. Cái tâm trạng của tôi là lúc bây giờ nó mảnh đạn thì nó rơi rào rào trên các mái nhà, cũng không biết sống chết thế nào, nhưng mà quyết tâm lắm, phải quay bằng được để làm hài thế. Thế nhưng mà lúc bây giờ cái ông phụ quay của tôi á, ông nói là ơi anh ơi đằng này, thế là tôi cứ bấm đại. Thế tự nhiên thế thấy cái B-52 nó rơi trong con mình chứ. Còn thực ra mà nói, trước có B-52 mà có rơi mà mình có ý định mà quay nó chưa chắc mình đã quay được, vì nó rất nặng, rơi rất nhanh, nó có ít giây thôi. Bước ra từ cuộc chiến với tư cách người chép sử bằng hình, đạo diễn Việt Tùng luôn trăn trở, đấu tranh cho sự thật lịch sử theo đúng những gì nó diễn ra. Bộ phim Người lính xe tăng 390 năm ấy kể về 4 anh chàng trên chiếc xe tăng đầu tiên tiến vào dinh độc lập, nhân chứng lịch sử của một thời bị lãng quên. Như bao người lính khác, hết giặc trở về, họ sống cuộc đời thường nhật, đơn sơ, chất phác, chẳng mưu cầu lợi danh. Nay người còn người mất, nhưng gia đình họ vẫn luôn dành những tình cảm tốt đẹp cho đạo diễn Việt Tùng và các cộng sự. Bộ phim của bác Việt Tùng ra đời ấy, cả kíp xe tăng đều được sung sướng hơn lên, mọi người được quan tâm hơn. Thế riêng với nhà tôi ấy, bây giờ nếu mà so với ngày xưa ấy, thì nếu ai mà đến nhà tôi nó khác hẳn đi. Chúng tôi ơn bác Tùng nhiều lắm, coi ông Tùng là anh cả. Giờ mặc dù ông đi rồi nhưng mà gia đình tôi vẫn coi ông là người nhà, người anh rất là vĩ đại của chúng tôi đấy. Đồng hành cùng đạo diễn Việt Tùng làm bộ phim có 3 đài truyền hình Hà Nội, Hải Hưng, Hà Tây. Những kỷ niệm khó quên về ông luôn được những người đồng nghiệp nhớ mãi. Một cái điều mà học được ông, đấy là một cái tinh thần làm việc sôi nổi, hăng say và lúc nào cũng gắn với nghề. Hình như ngoài cái đam mê nghề nghiệp về quay phim ra, ông không còn cái thú vui gì khác nữa hay sao? Khi bắt tay vào công việc, mà nhất là khi tranh luận công việc, phản biện công việc, và đôi khi ông nóng tính tới mức cực đoan. Nhưng mà tất cả chỉ vì là làm sao cho chất lượng cao nhất. Cái bộ phim Người lính xe tăng 390 ngày ấy, từ một cái sự kiện lịch sử đã định sẵn, bây giờ lật trở lại, góc khuất của lịch sử được đưa ra. Và như thế nó kéo theo một loạt những cái hệ lụy mà khi phim đã thành công rồi, nó có tiếng vang rồi, và sách giáo khoa đã phải sửa lại rồi. Tuy nhiên, ngay sau đó thì bản thân chúng tôi, những người làm phim, vẫn còn chịu những cái áp lực mà đến bây giờ nghĩ lại, nó như một cái kỷ niệm sâu sắc trong nghề. Tôi thì vào ngành phát thanh truyền hình sau anh Phạm Việt Tùng 15 năm. Và chúng tôi cũng rất là trân quý cái lứa cái phóng viên lúc đầu của ngành phát thanh truyền hình Việt Nam. Thì cái điều mà tôi quý anh Tùng là gì? Là một con người rất là trau dồi nghề. Mặc dù nghỉ hưu rồi thì vẫn trăn trở, đấu tranh để đi đến cùng cái sự thật. Tôi nói ví dụ như là việc đấu tranh cho cái xe tăng 390 thì anh Tùng ấy cùng với một số đồng nghiệp ấy đã phải viện đến cái tư liệu của các đồng nghiệp ở Đức này, ở Mỹ, ở Anh để chứng minh cái sự thật. Tôi còn nhớ khi mà tôi là phó chủ tịch hội đồng cấp nhà nước về cái xét thưởng cái giải thưởng nhà nước về văn học kỹ thuật, thì tôi cũng còn nói với hội đồng rằng là anh Phạm Việt Tùng là cái người rất là xứng đáng. Cái quá trình anh cống hiến cho cái sự nghiệp, anh cái người mà trực tiếp cầm máy quay phim ở chiến trường, tham gia vào các cái sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước và đưa đến những công chúng những cái hình ảnh vô giá, thì đấy là cái đóng góp lớn nhất của người nghệ sĩ. Nghệ sĩ ưu tú, đạo diễn Việt Tùng luôn tâm niệm, người làm báo phải làm sao phát hiện được đề tài mới, vạch ra cho khán giả xem những gì họ chưa nhìn thấy. Nó khác với lại cái quyển sách này của ông thì có nghĩa là ông không thể sửa nổi rồi. Anh Thệ không hề cầm bút. Chính quyền và quân đội là phải đầu hàng hay gì đâu, cho nên là mình nghĩ là nó phải chính xác, chứ không thể nói rằng còn khi nào anh hỏi bảo đại khái thế này được, chứ còn đây anh sách thế này không được.
Nửa cuộc đời làm nghề còn lại của ông luôn dũng cảm đứng lên đấu tranh cho sự thật. Để hôm nay gặp lại, ai ai cũng coi ông như người nhà. Đình làng Khương Thượng là nơi đạo diễn Việt Tùng chập chững những bước đi đầu tiên. Nay về thăm lại, ông chỉ cầu cho bà con bạn bè khỏe mạnh và bình an. Ở tuổi gần đất xa trời, nghĩ về quá khứ, thứ còn lại đáng quý nhất có lẽ là tình bạn, tình người. Tùng thì suy nghĩ bao giờ cũng thấy tốt và thấy vui vẻ, trẻ trung, nó trưởng thành rồi, nó thành đạt, nhưng nó không hề quên các chị lớn ngày xưa. Cái thời mà cưới chị nghèo nàn như thế, nhưng mà Tùng vẫn có mặt mà tổ chức cho đám cưới rất là trang nghiêm, trang trọng, vui vẻ. Trong bước chân có thoáng ngập ngừng, ông đang nhớ về những người thân của mình ở từng nấc thang trong cuộc đời làm báo. Vợ chồng tôi thì quý anh Tùng, mà coi anh ấy như cậu em thôi. Vợ chồng tôi ở đấy thì vẫn là đi lại thân thuộc với lại vợ chồng cô chú. Tôi thì cũng không làm việc với anh Tùng nhiều. Gặp nhau thì tình cảm anh Tùng thì vui vẻ lắm. Lúc nào cũng thấy anh ấy bận làm việc, không còn lúc nào thấy anh ấy chơi đến nhà ai chơi được. Lâu lắm tôi phải lại được gặp anh Việt Tùng, bạn bè từ lâu. Và trong bạn bè văn nghệ thì nhiều người, nhiều loại người lắm. Nhưng mà đây là một trong những người bạn tốt. Có những cái thời kỳ mà chúng tôi cùng đi làm phim với nhau trong cái hoàn cảnh rất là thiếu thốn. Thế nhưng mà bao giờ anh Việt Tùng thì tôi biết là anh đã hoàn thành cái công việc của mình một cách rất xuất sắc. Đến cái tuổi gần cuối đời thì mỗi người một phương. Chúng tôi chỉ có mỗi cái của cải lớn nhất là bạn bè. Đạo diễn Phạm Việt Tùng. Giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật là phần thưởng xứng đáng cho sự cống hiến của một đời người nghệ sĩ, chiến sĩ Phạm Việt Tùng. Nhưng xét cho cùng, mọi thứ chỉ là danh lợi. Nhớ đến Việt Tùng, người ta nhắc nhiều hơn về những thước phim vô giá, những thứ mà ông đã để lại cho đời. Giá trị ấy chính là ngọn lửa nghề nhiệt huyết mà ở tuổi 80, ông vẫn miệt mài lan tỏa đến thế hệ sau. Ông đi nói chuyện với cán bộ nhân viên các đài truyền hình, chia sẻ bài học kinh nghiệm trong suốt cuộc đời làm nghề với tâm niệm cho đi là nhận lại. Những bài học đầu tiên về cách nín thở cầm máy, ông vẫn chưa bao giờ quên. Là nghệ sĩ, chiến sĩ, nhưng đạo diễn Việt Tùng cũng có nỗi lo riêng của một người chồng, người cha. Thực ra mà nói đấy là một nguyện vọng của tôi, muốn cho con theo. Nhưng mà có những giây phút mà tôi nghĩ lại, nếu như mà các cháu nó đi theo cái nghề tôi thực ra rất vất vả, nhưng nó có phần bạc bên trong. Không có cái yêu thích về cái nghề của em cho lắm, nhưng mà dù sao thì muốn mà lớn lên, nếu mà em có điều kiện tốt thì có thể em đi theo điện ảnh của em được, còn không thì em chỉ theo để một cái nghề về kinh doanh, tạo ra những phần mềm uy tín. Nối nghiệp cha, các con của ông cũng theo học điện ảnh. Cá tính nghề nghiệp, sự quyết liệt là điều ta thấy rõ ở lớp đạo diễn trẻ. Hôm nay, vui bên con cháu, người ông đầu hai thứ tóc vẫn thường kể lại những câu chuyện kháng chiến để răn dạy con cháu không quên lịch sử nước nhà. Người cháu nội luôn tự hào về người ông của mình. I love you, and I'm really proud of like the living that you made, and like how you became like
I don't know, like a film director, and how you survived 2 wars as a journalist. Tôi rất tự hào, vui và hạnh phúc nhất ấy, là vì chúng tôi luôn luôn bên cạnh có các cháu, nội ngoại có. Mỗi cháu nó có một cái thông minh và hiểu biết. So với cái tuổi của mình xưa thì chắc mình không được bằng chúng nó đâu. Tôi là người tham gia 2 thời kỳ kháng chiến đó, thì tôi thấy rằng là ôi, bây giờ nhìn sao sung sướng thế, ngày xưa mình khổ quá, không biết ăn ở đâu, đồ ăn nằm ở hố cả. Tôi rất mong muốn chúng ta hiểu ý nghĩa của cái cuộc chiến tranh và nhớ những cái người đã khuất ấy. Họ cũng chả được hưởng được cái quyền lợi như mình, mà mình như bây giờ mình còn có các cháu ở bên cạnh như thế này. Thì tôi cho rằng là đấy là những cái hạnh phúc nhất so với những cái người là người quay phim trong chiến tranh đó. Phật ở trong tâm. Nghề làm báo lại càng cần tâm Phật. Ông vẫn thường dạy chúng tôi từ bi hỷ xả, bởi chỉ những ai đã kinh qua những cuộc chiến tranh, nay lại ở tuổi gần đất xa trời, mới thấu được giá trị cuộc sống. Cốt chỉ là 2 từ: thanh thản.